hai phiên đoạn rồi. Ai dành mày đâu. Tôi giới thiệu quý vị và các bạn KB Sigo Hấp Tôn. Đúng không? Để tôi lủng cho. Anh em chị nha, tắt lên keyboard. Tao đi chi mà. Quý tổng. Su 30. Mày Su 30. Sao? Má chạy ra ngoài chứ sao cho người ta chạy gì kê đi ra ngoài nó bắt nó bơm tay đi sau. Ôi. Như cái bàn. Đất Tùng định danh như bài nha các bạn. Thôi này cố rồi, thôi này cố rồi. Điêu ta thủ luôn. Sáu em thầy ơi. 4 năm. Có 2 ngón à. Đúng không?
giành đâu. Lỗi rồi. Quá đẹp. Chạy đi ba cầu tao đánh. Tới đâu? Tao chở cho mẹ tao. Mày quýnh tao quýnh. Em Namida. Tám mà. Đừng có thiên nhiên vậy. Anh chứ anh trước mặt này ha, mình trước mặt là được các bạn, trước mặt đừng đi. Anh là anh đứng đây mà cái banh anh tay anh chỉ nghiêng. Anh hiểu ý không? Anh đang đứng thôi. Thì ví dụ như anh chỉ di chuyển, ví dụ anh kêu đây thì đứng anh đứng qua. Anh thấy di chuyển không? Anh cứ mặt em nè.